Hôm nay em Hoàng Thảo xin giới thiệu với các bác về một cây si đỏ. Và cây này có rất nhiều giải thưởng. Cây si đỏ này có niên đại hàng 3 con số. Và điều đặc biệt của cây si đỏ này đó là nước da mốc trắng. Bộ tay cành thân thế rụt rịt và những cái nu u biếu như thế này thì phải rất nhiều tuổi nó mới đùn ra được.